Trước thềm Hội nghị Dân chủ do Mỹ tổ chức, một sự kiện mà Đài Loan được mời còn Trung Quốc thì không, một cuộc khẩu chiến gay gắt giữa hai siêu cường lớn nhất thế giới lại một lần nữa nổ ra. Theo đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc chỉ ra 3 căn bệnh của nền dân chủ Mỹ. Chưa hết, Trung Quốc tiếp tục tố Mỹ đang lạm dụng khái niệm dân chủ cho các mục đích phi dân chủ. Vẫn chưa hài lòng, Bắc Kinh lớn tiếng chỉ trích Washington đang thổi phồng sự thật về cuộc chiến tranh với Đài Loan. Trước các màn tấn công ngoại giao dồn dập này, Mỹ phản ứng như thế nào? Chính biến ở Myanmar vẫn chưa thể đi đến một cái kết thỏa đáng khi mà các cuộc biểu tình chống chính quyền quân sự vẫn diễn ra đều đặn. Tuy nhiên, vào cuối tuần qua, khi chính quyền cho ô tô lao vào dòng người biểu tình với 5 người tử vong, thì sự tức giận của người dân lại một lần nữa lên đến đỉnh điểm. Biểu tình cả ngày thôi chưa đủ, đến đêm, người dân Yangon vẫn tiếp tục đập son nồi để phản đối chính quyền. Tại Nam Á, các nước Hồi giáo sắp họp bàn về khủng hoảng Afghanistan. Còn tại Nam Âu, Đức Giáo hoàng Francis đã gặp Thủ tướng Hy Lạp tại thủ đô Athens. Sự xuất hiện này của Giáo hoàng được người dân Hy Lạp vô cùng chào đón. Các thông tin đáng chú ý tiếp theo, Trung Quốc, Campuchia cam kết thúc đẩy quan hệ song phương. Tổng thống Pháp đến Ả Rập Xê Út hội đàm trực tiếp với Thái tử Mohammed bin Salman. 3 phi hành gia Trung Quốc chúc mừng Ngày Tình nguyện viên quốc tế trên tàu vũ trụ Thần Châu 13. Tổng thống Uganda cho biết đầu tư tư nhân của Trung Quốc đang tăng mạnh, còn phương Tây thì không, đồng thời bác bỏ cáo buộc đang rơi vào bẫy nợ của Bắc Kinh. Lynching hay còn gọi là tử hình, đây là một sự trừng phạt ngoài vòng pháp luật được sử dụng phổ biến để kiểm soát người da đen ở Mỹ trong thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20. Và vì sự tàn độc của nó mà hơn nửa thế kỷ nhìn lại, nỗi đau của người Mỹ gốc Phi vẫn còn vẹn nguyên. Người dân Triều Tiên tận hưởng một ngày vui chơi tại vườn thú ở Bình Nhưỡng. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay, ngày đầu tuần. Mời quý vị bắt đầu theo dõi thông tin chi tiết của FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày Chủ nhật vừa qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã công bố một báo cáo trên trang web của mình với tiêu đề Tình trạng dân chủ ở Mỹ. Dựa trên các sự kiện và ý kiến chuyên gia, báo cáo nhằm mục đích vạch trần những khiếm khuyết và lạm dụng nền dân chủ tại Mỹ. Báo cáo này được công bố trước thềm cuộc thượng đỉnh dân chủ do Washington chủ trì trong tuần này. Trước thềm Hội nghị thượng đỉnh dân chủ do Washington chủ trì trong tuần này, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã tung ra một báo cáo có tiêu đề Tình trạng dân chủ ở Mỹ, trong đó chỉ ra những khiếm khuyết, lạm dụng nhân quyền. Ngoài phần mở đầu và kết luận, báo cáo có 2 phần chính với tiêu đề Dân chủ là gì và sự xa cách và 3 vấn đề bất ổn của nền dân chủ ở Hoa Kỳ. Báo cáo chỉ ra 3 căn bệnh của nền dân chủ Mỹ là hệ thống đầy rẫy những vấn đề ăn sâu tận gốc rễ, thực hiện dân chủ lộn xộn và việc áp dụng mô hình dân chủ Mỹ ở những nước khác gây hậu quả tai hại. Báo cáo chỉ ra điều cấp thiết nhất hiện nay đối với Mỹ là phải làm việc thật sự nghiêm túc để đảm bảo quyền dân chủ của người dân và cải thiện hệ thống dân chủ của mình, thay vì quá chú trọng vào dân chủ chính thức. Theo Trung Quốc, Mỹ nên ngừng áp đặt dân chủ của mình lên nước khác, ngừng dùng các nguyên tắc của mình để chia rẽ thế giới. Báo cáo cho biết thêm, cộng đồng quốc tế hiện đang phải đối mặt với những thách thức cấp bách ở quy mô toàn cầu, từ đại dịch Covid-19, suy giảm kinh tế đến khủng hoảng biến đổi khí hậu. Vì vậy, tất cả các quốc gia nên vượt lên trên sự khác biệt về hệ thống và theo đuổi chủ nghĩa đa phương thực sự. Mỹ dự kiến tổ chức sự kiện thượng đỉnh dân chủ theo hình thức trực tuyến vào ngày 9 và 10 tháng 12 để bàn về thách thức và cơ hội của các nền dân chủ. Đài Loan được mời tham gia sự kiện này, trong khi Trung Quốc và Nga thì không. Mỹ đang lạm dụng dân chủ để phục vụ các mục đích phi dân chủ của mình. Đây là nhận xét của ông Su Lin, Phó trưởng ban tuyên truyền của Ủy ban Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, kiêm Giám đốc Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện. Ông đưa ra nhận xét này tại một cuộc họp báo ở Bắc Kinh để đáp lại Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ mà Mỹ sắp đăng cai. Tiếp tục chỉ trích Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ mà Mỹ sắp đăng cai tổ chức, mới đây ông Su Lin, Phó trưởng ban tuyên truyền của Ủy ban Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, kiêm Giám đốc Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện, đã nhận xét rằng Mỹ đang lạm dụng dân chủ để phục vụ các mục đích phi dân chủ của mình. Dân chủ có nhiều hình thức, có nhiều hơn một con đường dẫn đến dân chủ. Con đường tốt nhất là con đường phù hợp nhất. Như tôi vừa nói, nền dân chủ toàn diện của Trung Quốc là một mô hình bao gồm tất cả các khía cạnh của quá trình dân chủ và tất cả các lĩnh vực của xã hội. Đó là nền dân chủ xã hội chủ nghĩa thực sự. Bắt nguồn từ lịch sử và văn hóa đất nước, nền dân chủ nhân dân của Trung Quốc phù hợp với điều kiện quốc gia và dựa trên những thành tựu của nền văn minh nhân loại. Trung Quốc luôn giữ quan điểm rằng chúng ta nên cởi mở và hòa nhập vào các hình thức dân chủ ở các quốc gia khác nhau, đồng thời tìm kiếm điểm chung, gạt sang một bên những khác biệt. Chúng ta nên tôn trọng và học hỏi từ các nhiệm vụ và nỗ lực theo đuổi nền dân chủ của nhau. Đây mới thực chất là dân chủ.
Một số quốc gia áp dụng tâm lý bá quyền rằng chỉ sao chép mô hình của họ là đúng và đi theo con đường riêng của nước khác là sai. Họ thậm chí cố gắng loại trừ và đàn áp các hình thức dân chủ khác và coi chúng là không dân chủ. Động thái của họ, tự bản thân nó đã là phi dân chủ. Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện Trung Quốc hôm thứ Bảy đã công bố sách trắng có tiêu đề Trung Quốc nền dân chủ thực chất. Trong sách trắng có đề cập dân chủ là giá trị chung của nhân loại và là lý tưởng luôn được Đảng và nhân dân Trung Quốc ấp ủ. Tiếp tục tung đòn khiêu khích Mỹ trên mặt trận ngoại giao, mới đây tập đoàn truyền thông của Trung Quốc là China Media Group đã có một bài bình luận với nội dung rằng những cáo buộc của Mỹ cho rằng những hành vi quân sự khiêu khích ở Đài Loan của Trung Quốc chỉ là một màn trình diễn vụng về của các chính trị gia Mỹ. Mới đây, tập đoàn truyền thông của Trung Quốc là China Media Group đã tiếp tục tung đòn khiêu khích Mỹ trên mặt trận ngoại giao khi đưa ra một bài bình luận với nội dung rằng lời cáo buộc của Mỹ về Trung Quốc đang có những hành vi quân sự khiêu khích ở Đài Loan không chỉ là một lời cáo buộc vô căn cứ mà còn là một màn trình diễn vụng về của các chính trị gia Mỹ khi đang tìm mọi cách để ngăn chặn sự thống nhất của Trung Quốc. Bản dịch của bài bình luận có nội dung như sau. Trả lời câu hỏi về cáo buộc Trung Quốc xâm lược Đài Loan, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nhân cơ hội ủng hộ lực lượng Đài Loan độc lập bằng cách tuyên bố rằng bất kỳ động thái nào của Trung Quốc nhằm xâm lược Đài Loan sẽ gây ra hậu quả khủng khiếp. Các chính trị gia Mỹ và một số phương tiện truyền thông phương Tây đang nuôi dưỡng ý đồ xấu trong việc cùng nhau âm mưu lập bẫy diễn ngôn để đánh lừa công chúng. Trong khi cam kết rằng Mỹ sẽ tiếp tục tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc, thì ông Blinken lại gọi Đài Loan là một quốc gia, đồng thời tuyên bố rằng ông sẽ tiếp tục thực hiện cam kết giúp Đài Loan tự vệ. Việc hai mặt trắng trợn như vậy cho thấy ông ta không có chút uy tín nào với tư cách là một nhà ngoại giao của một quốc gia lớn. Trong nỗ lực chuyển trách nhiệm phá hoại hòa bình, ổn định và thay đổi hiện trạng trên eo biển Đài Loan qua cho Trung Quốc, Ngoại trưởng Mỹ đã cáo buộc Trung Quốc có hành vi quân sự khiêu khích tại đây. Tuy nhiên, việc máy bay quân sự của Mỹ hạ cánh xuống Đài Loan và việc tàu chiến của nước này thường xuyên đi qua eo biển Đài Loan đã chứng minh hết lần này đến lần khác căng thẳng leo thang trên eo biển Đài Loan là do chính quyền của Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP ở Đài Loan liên kết với Mỹ gây ra. Trước động thái đùa với lửa của chính quyền DPP và Mỹ, Trung Quốc phải thực hiện các biện pháp đối phó cần thiết. Đây là một động thái hoàn toàn chính đáng để bảo vệ chủ quyền và an ninh quốc gia. Dù ông Blinken có nhầm lẫn giữa đúng và sai như thế nào, thì điều đó cũng không thể thay đổi sự thật rằng sự thông đồng giữa Mỹ và các nhà chức trách DPP là yếu tố phá hoại hòa bình và ổn định trên eo biển. Bài bình luận cho biết thêm, ông Blinken cũng đề cập đến cái gọi là đạo luật quan hệ Đài Loan và 6 đảm bảo đối với hòn đảo. Không lạ gì, đây là cách mà Mỹ thường làm, đó là đặt luật quốc gia lên trên luật pháp và nghĩa vụ quốc tế. Chúng đều bất hợp pháp và không hợp lệ. Phía Mỹ nên tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc, đây là nền tảng chính trị trong quan hệ song phương. Trung Quốc đã hết lần này đến lần khác nói rõ quan điểm của mình về vấn đề Đài Loan, rằng chỉ có một Trung Quốc trên thế giới, Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chính phủ hợp pháp duy nhất đại diện cho toàn bộ Trung Quốc đại lục. Các vấn đề nội bộ của Trung Quốc không có sự can thiệp của nước ngoài. Trung Quốc sẽ phấn đấu cho sự thống nhất hòa bình với sự nỗ lực cao nhất. Nếu các lực lượng ly khai muốn Đài Loan độc lập liên tục dùng đến hành động khiêu khích, gây sức ép hoặc thậm chí vượt qua lằn ranh đỏ, Trung Quốc sẽ buộc phải thực hiện các biện pháp kiên quyết để bảo vệ quốc gia. Vào sáng ngày 5 tháng 12 tại Myanmar, một xe quân sự đã lao vào đoàn người biểu tình tại thành phố Yangon, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Để phản đối hành động này, trong tối cùng ngày, người dân ở thành phố đã dùng son và chảo đập vào nhau, tạo ra những tiếng động lớn để phản đối sự tàn bạo của chính quyền quân sự đối với một cuộc biểu tình vốn dĩ diễn ra rất ôn hòa. Sáng ngày 5 tháng 12, một xe quân sự đã lao vào đoàn người biểu tình tại thành phố Yangon ở Myanmar, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và 15 người khác bị thương. Bất chấp sự bạo lực này, một cuộc biểu tình khác đã được tổ chức tại Yangon vào buổi chiều cùng ngày. Dường như quá tức giận với quân đội, tối ngày 5 tháng 12, người dân ở thành phố này đã dùng son và chảo đập vào nhau, tạo ra những tiếng động lớn để phản đối sự tàn bạo của chính quyền quân sự đối với một cuộc biểu tình vốn dĩ rất ôn hòa. Các cuộc biểu tình chống quân đội vẫn thường xuyên diễn ra, bất chấp việc hơn 1.300 người thiệt mạng kể từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Các cuộc biểu tình rải rác thường là các nhóm nhỏ lên tiếng phản đối việc lật đổ chính phủ dân cử cho bà Aung San Suu Kyi lãnh đạo và sự trở lại của chế độ quân sự. Chính phủ bóng tối của phe đối lập cho biết họ rất đau lòng khi thấy những người biểu tình ôn hòa bị đâm và bị bắn chết. Một phát ngôn viên của chính quyền quân sự đã không trả lời cuộc gọi yêu cầu bình luận vào ngày Chủ nhật. Trong một tuyên bố vào cuối tuần qua, Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Hussain Qureshi đã lên tiếng kêu gọi các nước trong khu vực cho một nỗ lực mới nhằm ngăn Afghanistan tiếp tục rơi vào vòng xoáy khủng hoảng, đồng thời công bố rằng Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC sẽ có cuộc họp bất thường về vấn đề này trong vài tuần tới.
Theo kế hoạch, cuộc họp của ngoại trưởng các nước Hồi giáo sẽ được tổ chức tại thủ đô Islamabad, Pakistan vào ngày 19 tháng 12, với sự góp mặt của các phái đoàn Liên minh châu Âu và nhóm P5 gồm Mỹ, Anh, Pháp, Nga và Trung Quốc. Thông tin này được Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Hossain đưa ra trong cuộc họp báo tại thành phố Lahore, Pakistan hôm ngày 4 tháng 12 vừa qua. Cũng tại sự kiện này, ông còn cho biết thêm cuộc khủng hoảng Afghanistan sẽ là vấn đề chính của lần nhóm họp bất thường này. Ngoại trưởng Pakistan khẳng định bỏ rơi Afghanistan trong thời điểm này là một sai lầm mang tính lịch sử, cũng như cảnh báo rằng một nửa đất nước Afghanistan sẽ phải đối mặt với nạn đói và hỗn loạn đang trở nên trầm trọng hơn. Trong suốt thời gian qua, ngày càng có nhiều cảnh báo về việc Afghanistan rơi vào khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng do nhiều khoản viện trợ quốc tế bị đột ngột đóng băng kể từ khi Taliban tiếp quản đất nước hồi tháng 8. Cùng với đó là các lo ngại về thảm họa nếu tình hình trên không được kiểm soát và ngăn chặn. Trong một động thái gần đây, Pakistan đã đồng ý cho phép 50.000 tấn lúa, mì được chuyển qua lãnh thổ của mình từ Ấn Độ đến Afghanistan. Tuy nhiên, các cơ quan viện trợ cảnh báo điều này là chưa đủ và cần phải có thêm nhiều sự trợ giúp hơn nữa. Đức Giáo hoàng Francis đã gặp Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis vào ngày thứ Bảy 4 tháng 12 vừa qua. Đây là chuyến thăm thứ hai đến Địa Trung Hải của ông nhằm tập trung sự chú ý vào những người di cư và tị nạn. Sau chuyến thăm 2 ngày đến đảo Síp, Đức Giáo hoàng đã đến Hy Lạp, một trong những điểm vào chính của Liên minh châu Âu dành cho những người tị nạn, thường xuyên chạy trốn chiến tranh và đói nghèo ở một số nước Trung Đông, châu Á và châu Phi. Trong một bài phát biểu tại dinh Tổng thống, Giáo hoàng kêu gọi thế giới ủng hộ lợi ích chung và tiếp tục gieo rắc nỗi sợ hãi. Ông đã so sánh hoàn cảnh của những người di cư và tị nạn ngày nay. Nhiều người trong số họ đã chết trên biển như một cuộc phiêu lưu hiện đại khủng khiếp. Một thánh lễ lớn đã được tổ chức vào tối Chủ nhật 5 tháng 12 tại phòng hòa nhạc Athens. Và cũng trong sự kiện này, thì vào cuối tuần qua, hàng trăm người dân địa phương đã vây quanh nhà thờ Công giáo Saint Dionysius ở trung tâm thủ đô Athens của Hy Lạp để chào đón Giáo hoàng Francis trong ngày đầu tiên ông đến thăm nước này. Hình ảnh ghi lại khắp đường phố Athens tràn ngập những người thờ phụng và cả khách du lịch đang háo hức chờ gặp Giáo hoàng Francis, trong khi cảnh sát địa phương triển khai nhiều biện pháp nhằm đảm bảo an ninh khu vực. Tôi cảm thấy phấn khích, nhìn chung mọi người đều tin rằng Giáo hoàng Francis là vị giáo hoàng tốt nhất trong những năm qua. Ở Hy Lạp, số người theo Công giáo chỉ khoảng 50.000 người trên tổng số dân 11 triệu người. Tuy nhiên, con số này đã tăng lên khoảng 150.000 người trong những năm gần đây, chủ yếu là sống ở Athens. Trước đó vào cùng ngày, Đức Giáo hoàng Francis đã có cuộc gặp với người đứng đầu nhà thờ chính thống Hy Lạp, Leronois và lãnh đạo chính phủ đất nước. Ngài nhấn mạnh sự cấp thiết của các vấn đề liên quan đến người di cư và xin tị nạn, trọng tâm trong chuyến đi của Giáo hoàng Francis tới Hy Lạp và Cộng hòa Síp lần này. Đây là lần thứ hai Đức Giáo hoàng Francis đến Hy Lạp trong vòng 5 năm qua và là chuyến thăm Hy Lạp thứ 3 của một vị giáo hoàng trong vòng 20 năm. Trong ngày đầu tiên đến Hy Lạp, Đức Giáo hoàng Francis đã gặp gỡ các giáo sĩ và giáo xứ Công giáo tại Saint Dionysius, nhà thờ Công giáo chính của đất nước. Tại đây, ông đã dừng lại trong sân để nói chuyện với các em nhỏ đến từ các trường tiểu học Công giáo. Em Michelangelo Vassalitis, 10 tuổi, cho biết trước giờ cháu chỉ được nhìn thấy ông trên YouTube và vì vậy cháu thực sự rất vui khi được nhìn ông ngoài đời thật. Trong bài phát biểu tại Thánh đường, ông nói nhiều về cộng đoàn và khen ngợi rằng bí mật của Hy Lạp nằm trong những điều nhỏ bé, thường yên lặng và không thể nhìn thấy. Vào cuối tuần qua, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia Prak Sokhonn tại tỉnh Chiết Giang, phía đông Trung Quốc. Tại đây, hai nhà lãnh đạo đã cam kết thực hiện đồng thuận quan trọng mà lãnh đạo hai nước đã đạt được, cũng như thúc đẩy quan hệ song phương và hợp tác thực chất sâu sắc hơn. Trong cuộc gặp tại tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị đã đưa ra một số cam kết với Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia Prak Sokhonn. Ông Vương cho rằng, đối mặt với đại dịch và những thay đổi chưa từng có trong một thế kỷ qua, hai nước nên đoàn kết chặt chẽ hơn bao giờ hết. Hai bên cần cùng nhau thực hiện đồng thuận quan trọng mà hai nguyên thủ đã đạt được, thúc đẩy quan hệ song phương và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN để đạt được những tiến triển lớn hơn. Về phần mình, ông Sokhonn đánh giá cao việc Trung Quốc đã hỗ trợ Campuchia trong cuộc chiến chống lại đại dịch. Campuchia coi trọng và ủng hộ sáng kiến phát triển toàn cầu và sáng kiến bảo mật dữ liệu toàn cầu do Trung Quốc đề xuất. Campuchia chúc Trung Quốc tổ chức Thế vận hội Olympic mùa đông 2022 thành công và sẵn sàng làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác thực tế giữa hai nước. Ông Sokhonn nói, hai bên cũng trao đổi về việc cùng nhau thúc đẩy quan hệ Trung Quốc-ASEAN. Cũng vào cuối tuần qua, Tổng thống Síp Nikos Anastasiades đã có cuộc gặp với nhà ngoại giao cấp cao Trung Quốc Dương Khiết Trì tại Nicosia, Síp. Trong cuộc gặp, hai bên đã cam kết tăng cường quan hệ và hợp tác song phương.
Tổng thống Chypre Nikos Anastasiades đã có cuộc gặp với các nhà ngoại giao cấp cao của Trung Quốc Dương Khiết Trì tại Nicosia, Chypre vào cuối tuần qua. Trong cuộc gặp, hai bên đã cam kết tăng cường quan hệ và hợp tác song phương. Theo đó, ông Dương cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Anastasiades đã đạt được đồng thuận quan trọng về việc phát triển hơn nữa quan hệ song phương trong cuộc điện đàm gần đây, và cả hai cùng quyết định nâng cấp quan hệ Trung Quốc-Chypre lên quan hệ đối tác chiến lược. Lưu ý rằng 2021 là năm đánh dấu kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Ông Dương cho rằng hai bên nên nhân cơ hội này để tăng cường sự tin cậy lẫn nhau, ủng hộ vững chắc các lợi ích cốt lõi và các mối quan tâm lớn của nhau, tích cực mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực như kinh tế, thương mại, viễn thông, giao thông vận tải và năng lượng sạch, thúc đẩy trao đổi văn hóa, giáo dục nhằm thúc đẩy quan hệ hai nước ngày càng phát triển từ một điểm xuất phát mới. Nhà ngoại giao cấp cao Trung Quốc cho biết, nước này ủng hộ tất cả các bên tuân thủ nghiêm túc các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc và thúc đẩy một giải pháp toàn diện, công bằng và lâu dài cho Chypre. Ông nói Trung Quốc tự tin đăng cai tổ chức Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022, tinh gọn, an toàn và tuyệt vời. Đồng thời cho biết thêm rằng Trung Quốc hoan nghênh các vận động viên Chypre tham gia sự kiện này. Ông Dương chỉ ra Trung Quốc sẵn sàng làm việc với tất cả các nước châu Âu, bao gồm cả Chypre, để tôn trọng các giá trị của nhau, mở rộng hợp tác và thúc đẩy sự phát triển lành mạnh và ổn định của quan hệ Trung Quốc-EU. Về phần mình, Tổng thống Chypre mô tả cuộc điện đàm gần đây của ông với ông Tập là rất thành công, lưu ý rằng việc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Chypre-Trung Quốc đánh dấu một cột mốc mới trong quan hệ song phương. Chypre kiên quyết tuân thủ chính sách một Trung Quốc và nói thêm rằng đất nước của ông sẽ tiếp tục cam kết thực hiện các khái niệm tôn trọng lẫn nhau, đối xử bình đẳng và cùng có lợi để làm sâu sắc hơn quan hệ song phương. Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương, Tổng thống Chypre cho biết nước ông sẵn sàng làm việc với Trung Quốc để tăng cường trao đổi cấp cao cũng như hợp tác trong các lĩnh vực như kinh tế, thương mại, văn hóa, du lịch và giáo dục, nhằm thúc đẩy quan hệ song phương phát triển hơn nữa. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã đến Ả Rập Xê Út vào ngày thứ Bảy 4 tháng 12 vừa qua để hội đàm trực tiếp với Thái tử Mohammed bin Salman. Theo đó, ông Macron đã trở thành nhà lãnh đạo quốc gia phương Tây lớn đầu tiên đặt chân lên vương quốc này kể từ khi nhà báo Jamal Khashoggi bị sát hại vào năm 2018. Vào thứ Bảy, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã đến Ả Rập Xê Út để hội đàm trực tiếp với Thái tử Mohammed bin Salman. Theo đó, ông Macron đã trở thành nhà lãnh đạo phương Tây lớn đầu tiên đặt chân lên đất vương quốc này kể từ khi nhà báo Jamal Khashoggi bị sát hại vào năm 2018. Ông Macron coi Ả Rập Xê Út là một quốc gia quan trọng để giúp xây dựng một thỏa thuận hòa bình trên toàn khu vực với Iran, đồng thời là đồng minh trong cuộc chiến chống lại các tay súng Hồi giáo từ Trung Đông đến Tây Phi và một thành lũy chống lại tổ chức anh em Hồi giáo. Pháp là một trong những nhà cung cấp vũ khí chính của Ả Rập Xê Út. Tuy nhiên, nước này phải đối mặt với áp lực ngày càng tăng trong việc xem xét lại doanh số bán hàng do liên minh do Ả Rập Xê Út dẫn đầu đang chống lại phiến quân Houthi do Iran liên kết ở Yemen, hiện là một trong những cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ nhất thế giới. Trong khi quan hệ giữa Paris và Riyadh nồng ấm hơn dưới thời người tiền nhiệm của ông Macron là cựu tổng thống François Hollande, Pháp vẫn chưa gặt hái được thành quả thực sự về kinh doanh. Một phái đoàn gồm khoảng 100 công ty bao gồm Total Energies, EDF, Thales và Vivendi sẽ tham dự một diễn đàn đầu tư trong chuyến đi của ông Macron. Thái tử đã phủ nhận mọi liên quan đến vụ sát hại nhà báo trong lãnh sự quán Istanbul của Riyadh, một vụ việc gây ra sự phẫn nộ trên toàn cầu và làm vấy bẩn hình ảnh của Thái tử Mohammed. Hai bên đã thảo luận về các vấn đề khu vực, bao gồm vấn đề hạt nhân Iran và Liban, nơi mà cho đến nay ông Macron vẫn chưa thuyết phục được các quốc gia Ả Rập vùng vịnh, cảnh giác với đòn tấn công của Hezbollah do Iran hậu thuẫn, tham gia vào việc cố gắng tìm ra giải pháp. Nhân ngày tình nguyện viên quốc tế 5 tháng 12, 3 phi hành gia Trung Quốc đã quay một đoạn video trên tàu vũ trụ Thần Châu 13 để gửi lời chúc của họ đến tất cả các tình nguyện viên trẻ đang miệt mài cống hiến sức mình cho xã hội. 3 phi hành gia Trung Quốc mới đây đã quay một đoạn video trên tàu vũ trụ Thần Châu 13 để gửi lời chúc của họ cho tất cả các tình nguyện viên trẻ đang miệt mài cống hiến sức mình cho xã hội. Lời chúc này được đưa ra nhân ngày tình nguyện viên quốc tế 5 tháng 12. Trong video, các phi hành gia ca ngợi những tình nguyện viên đang cống hiến sức mình cho cuộc chiến chống đại dịch, xóa đói giảm nghèo tại các nông thôn và các lĩnh vực khác, đồng thời khuyến khích họ đóng góp nhiều hơn cho giấc mơ Trung Hoa. Ngày 5 tháng 12 là ngày tình nguyện viên quốc tế. Tại trạm vũ trụ của Trung Quốc, chúng tôi gửi lời chúc tới các tình nguyện viên trẻ. Phi hành gia nữ duy nhất trong hành trình này cho biết, trong những năm gần đây, rất nhiều tình nguyện viên trẻ Trung Quốc đã góp sức mình phục vụ cho đất nước, cống hiến sức mình cho cuộc chiến chống đại dịch, xóa đói giảm nghèo, tái sinh các miền quê, phát triển cộng đồng và cứu hộ khẩn cấp.
Phi hành đoàn Thần Châu 13 đã được đưa vào vũ trụ vào ngày 16 tháng 10 bằng một tên lửa phòng không Trường Chinh 2F từ trung tâm phóng vệ tinh Tủ Tuyền ở sa mạc Gobi, phía tây bắc Trung Quốc. Các phi hành gia dự kiến sẽ thực hiện một cuộc hành trình kéo dài 6 tháng, hoàn thành sứ mệnh không gian dài nhất của quốc gia cho đến nay. Thưa quý vị, từ đầu tháng 10 vừa qua, dự trữ than tại cảng Nhật Chiếu ở tỉnh Sơn Đông, phía đông Trung Quốc đã tăng lên rõ rệt. Lượng hàng cập cảng trung bình hàng tháng đạt 3,28 triệu tấn, nhiều hơn đến 39% so với tháng 9, do sản lượng than của các mỏ than ở thượng nguồn tỉnh Sơn Tây và tỉnh Thiểm Tây đã tăng lên. Theo ông Wang Wenchang, Phó Giám đốc Trung tâm Tiếp thị của cảng Rizal cho biết, vào tháng 6 và tháng 7 vừa qua, thông thường các tàu phải chờ bốc hàng, nhưng bây giờ ngay khi tàu đến, nó sẽ được bốc hàng ngay lập tức. Dữ liệu cho thấy vào ngày 2 tháng 12, giá than giao sâu là 837 nhân dân tệ mỗi tấn, giảm gần 58% so với mức cao vào ngày 19 tháng 10. Giá than giao ngay là 1.090 nhân dân tệ mỗi tấn, giảm 50% so với mức cao vào ngày 19 tháng 10. Trong khi đó, ông Giang Bin, Tổng Giám đốc chi nhánh Bắc Trung Quốc của Công ty trách nhiệm hữu hạn nhiên liệu và điện lực Zhujiang, Quảng Châu cho biết, kỳ vọng lớn nhất của các nhà máy điện là giá cả ổn định. Hiện trữ lượng than của Trung Quốc đã vượt 157 triệu tấn, gần với mức cao nhất mọi thời đại. Ông Zhuai Liang, Phó Tổng Giám đốc cảng Rizal khẳng định, hiện tại cung và cầu than về cơ bản đã cân bằng và đang có xu hướng tốt hơn. Với lượng than đủ tại các cảng để đáp ứng kịp thời nhu cầu hạ nguồn, chúng tôi có thể sẽ có một mùa đông ấm áp. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters, Tổng thống Uganda Yoweri Museveni nói rằng đầu tư tư nhân của Trung Quốc và Uganda đang tăng lên, trong khi các nước phương Tây không muốn đổ tiền vào nước này. Đồng thời, ông cũng cam kết đẩy mạnh nỗ lực giải quyết tham nhũng vốn đang tiến triển chậm chạp tại đây. Tổng thống Uganda Yoweri Museveni nắm quyền từ năm 1986 và là một trong những nhà lãnh đạo tại vị lâu nhất của châu Phi. Ông cho biết Uganda đang nỗ lực ký kết một số thỏa thuận với các nhà cho vay khu vực tư nhân Trung Quốc trong các lĩnh vực từ chế biến nông sản và phân bón, chế biến khoáng sản hoặc dệt may. Tuy nhiên, ông cho rằng các nước phương Tây lại không mấy mặn mà với việc đầu tư vào nước này. Các tổ chức nhà nước và doanh nghiệp tư nhân của Trung Quốc từ lâu đã trở thành động lực đầu tư vào châu Phi, cho các quốc gia trên lục địa này vay hàng trăm tỷ đô la trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường BRI của Chủ tịch Tập Cận Bình. Theo cơ quan đầu tư Uganda, thì quốc gia này đứng thứ 3 ở châu Phi về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI từ Trung Quốc trong những năm gần đây. Tuy nhiên, thì các ràng buộc không phải là không có xung đột. Một cuộc điều tra của Quốc hội vào tháng 10 kết luận rằng Trung Quốc đã áp đặt các điều kiện khó khăn đối với khoản vay 200 triệu đô la cho nước này, bao gồm cả khả năng bị tịch thu sân bay quốc tế duy nhất của quốc gia Đông Phi này. Trong cuộc phỏng vấn độc quyền của Reuters, ông Museveni thẳng thừng bác bỏ việc sử dụng sân bay làm tài sản thế chấp. Ông Museveni nói, tôi không nhớ đã thế chấp sân bay để làm gì, đồng thời cho biết Kampala sẽ trả những gì họ nợ Trung Quốc. Nói về cuộc chiến chống tham nhũng, ông Museveni thừa nhận cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa. Tổ chức Minh bạch Quốc tế xếp hạng Uganda 142 trên 179 trong chỉ số nhận thức tham nhũng năm 2020. Thưa quý vị, lynching hay còn gọi là tư hình là một sự trừng phạt ngoài vòng pháp luật bởi một nhóm không chính thức trong thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20. Tư hình được sử dụng để khủng bố và kiểm soát người da đen tại Mỹ. Và vì sự tàn độc của nó mà cho đến tận bây giờ, nỗi đau đối với những nạn nhân trong cộng đồng người Mỹ gốc Phi vẫn không thể bị xóa nhòa. Trong thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, lynching hay còn gọi là tư hình, một sự trừng phạt ngoài vòng pháp luật bởi một nhóm không chính thức đã được sử dụng rộng rãi để khủng bố và kiểm soát người da đen tại Mỹ. Theo hồ sơ do Hiệp hội Quốc gia về sự tiến bộ của người da màu NAACP lưu lại, từ năm 1882 cho đến năm 1968, đã có 4.743 trường hợp tử hình người da đen đã xảy ra ở Mỹ. Theo hồ sơ do Hiệp hội Quốc gia về sự tiến bộ của người da màu NAACP lưu lại, từ năm 1882 đến năm 1968, đã có 4.743 trường hợp tư hình người da đen đã xảy ra ở Mỹ. Theo lời kể của ông Winfred Rambert, một nghệ sĩ vẽ trên da dụng cụ, ông là một người sống sót sau một vụ chết chóc tàn khốc ở vùng nông thôn Georgia vào năm 1967. Năm 21 tuổi, ông đã bị một đám người đàn ông da trắng lột sạch quần áo và treo ngược lên trên cây, bị đeo một chiếc thòng lọng quanh mắt cá chân. Sau đó, một người đàn ông tiến đến và tấn công ông dã man, nhưng may mắn, ông đã sống sót. Sau đó, ông trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng, khắc những con số vào da. Ông đã tái hiện lại những cảnh sống động trong cuộc đời của mình. Ông Rambert qua đời ở tuổi 75 vào tháng 4 tại nhà riêng ở New Haven, Connecticut. Vợ ông là bà Basti Rambert đã nhớ lại chồng bà đã sống như thế nào trong bóng tối của việc bị giam cầm, thậm chí hàng thập kỷ sau trải nghiệm kinh hoàng. Mặc dù sống sót nhưng vết thương lòng gây ra trong lòng ông Rambert không bao giờ lành.
Trong giấc ngủ, chồng tôi vẫn bị rượt đuổi. Anh ấy thường nói với tôi rằng anh ấy luôn chạy trốn khỏi sự lạm dụng của ai đó đang cố gắng làm tổn thương anh ấy. Anh ấy luôn chiến đấu trong những giấc mơ của mình. Đôi khi anh ấy đẩy tôi ra khỏi giường. Anh ấy luôn nói với tôi rằng nhiều người nói rằng người da đen không đáng được làm người. Những lời nói ấy đến nay vẫn còn in sâu trong tâm trí của anh ấy. Đài tưởng niệm quốc gia về hòa bình và công lý nằm ở trung tâm thành phố Montgomery ở Alabama là một đài tưởng niệm quốc gia để tưởng nhớ các nạn nhân da đen của nạn tư hình ở Mỹ. Nơi này bao gồm một quảng trường tưởng niệm với 805 hình chữ nhật bằng thép được treo tượng trưng cho từng quận của Mỹ, nơi diễn ra một cuộc thảm sát được ghi lại bằng tài liệu. Ngoài ra, thì đài tưởng niệm cũng bao gồm một số tác phẩm điêu khắc mô tả các chủ đề liên quan đến bạo lực chủng tộc. Chuyển sang tin tức thể thao, giải Marathon Valencia 2021 được tổ chức tại Tây Ban Nha vào cuối tuần qua đã khép lại thành công và tìm ra những nhà vô địch xứng đáng cho cả hai nội dung nam và nữ. Ở nội dung dành cho nữ của giải Marathon Valencia tại Tây Ban Nha hôm ngày 5 tháng 12, vận động viên điền kinh người Kenya Nancy Kelagat đã xuất sắc cán đích đầu tiên với thời gian 2 giờ 19 phút 31 giây. Vị trí thứ hai và thứ ba lần lượt thuộc về cặp đôi đến từ Ethiopia Etagane Godu và Benu Degafa. Trong khi đó, một vận động viên điền kinh khác cũng đến từ Kenya là Lauren Cherono đã đánh bại những người tham gia còn lại để giành chiến thắng ở nội dung nam. Anh hoàn thành chặng đua trong thời gian 2 giờ 5 phút và 12 giây. Xếp sau là Chalu Deso của Ethiopia và Philemon Kacharan của Kenya. Giải Marathon Valencia là một sự kiện chạy đường trường marathon thường niên do thành phố Valencia, Tây Ban Nha tổ chức kể từ năm 1981. Cuộc thi được xếp hạng là cuộc đua đường nhãn bạch kim ưu tú bởi Liên đoàn Điền kinh Thế giới. Tại Mexico, các vũ công dân gian trong trang phục cầu kỳ đã diễu hành qua các đường phố của thủ đô này vào cuối tuần qua như một phần nằm trong số các hoạt động của lễ hội chế giễu những người Tây Ban Nha từng chinh phục đất nước này vào thời thuộc địa. Được người dân địa phương gọi là chinelos, điệu nhảy này ra đời từ thế kỷ 19. Các vũ công sẽ bắt chước cách ăn mặc cầu kỳ và làn da trắng của người châu Âu trong thời kỳ Mexico bị đô hộ. Trong khi đó, hàng ngàn người khác nô nức xếp hàng dài trên phố để tận hưởng màn trình diễn. Chinelos là một phần văn hóa của chúng tôi. Nó mô tả những gì mà chúng tôi từng phải trải qua trong quá khứ. Chúng tôi luôn gìn giữ văn hóa truyền thống này, và đây là điều mà chúng tôi đã cố gắng thực hiện. Mặc dù các điệu nhảy thường được nhìn thấy trong mùa lễ hội Carnival ở Mexico, những sự kiện này là một trong những phong tục hiện đại tại nơi đây, với mục đích làm sống lại truyền thống văn hóa địa phương. Khinh khí cầu với nhiều hình dạng và màu sắc khác nhau đã bay lượn trên bầu trời thị trấn Antequera của Tây Ban Nha vào ngày 5 tháng 12 trong khuôn khổ cuộc thi Cúp Nhà vua khinh khí cầu 2021. Theo truyền thông địa phương, 25 vận động viên khinh khí cầu xuất sắc nhất đến từ Tây Ban Nha và các nước châu Âu đã cùng nhau tranh tài ở hai nội dung của cuộc thi. Trong cuộc đua thứ nhất, các phi công sẽ điều khiển khinh khí cầu đến những mục tiêu vật lý tại một số tọa độ nhất định. Trong khi đó, ở nội dung thứ hai, vận động viên có nhiệm vụ phải bắt kịp khinh khí cầu đã cất cánh trước đó 10 phút để giành điểm. Người xuất sắc giành điểm cao nhất sau hai nội dung sẽ có trong tay chiếc cúp nhà vua, ngôi vị cao nhất của cuộc thi. Theo một đoạn video do hãng thông tấn chính thức của Triều Tiên KCNA cung cấp, người dân Bình Nhưỡng và học sinh đã có một ngày tận hưởng tại vườn thú. Các em học sinh vui vẻ chụp hình các con vật, xem các buổi biểu diễn và tham quan thủy cung tại vườn thú thủ đô. Trong một đoạn video của hãng thông tấn chính thức của Triều Tiên KCNA, người dân và học sinh ở Bình Nhưỡng được nhìn thấy chụp ảnh động vật, xem các buổi biểu diễn và nhìn ngắm xung quanh thủy cung tại vườn thú trung tâm Bình Nhưỡng. Các em rất vui khi nhìn thấy cuộc sống thật của các loài động vật mà trước đây các em chỉ học qua sách giáo khoa. Có rất nhiều điều để học hỏi, từ đó các em học sinh có thể phát huy khả năng sáng tạo và trí tưởng tượng của mình. Vườn thú trung tâm Bình Nhưỡng của Triều Tiên được mở cửa vào năm 1959 và hiện đang có hơn 70 loài động vật được nuôi trong vườn thú bao gồm khỉ, chim và cáo. Đến đây thì chương trình cũng xin được phép kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.